Sách Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy nghiệm ngày 30 tháng 9. Đồng cảm với Chúa. Nghe xong những lời ấy, Anania ngã xuống và tắt thở. Tất cả những ai nghe chuyện ấy đều rất sợ hãi. Công vụ đoạn 5 câu 5. Khi Chúa đem án phạt đến trên một người nào đó, xu hướng tự nhiên của chúng ta thường là cảm thông cho người đang bị kỷ luật. Tuy nhiên, khi Chúa hành động trong việc luận phạt, sự cảm thông của chúng ta phải luôn ở bên phía Ngài. Chỉ có Chúa mới biết tất cả những gì đang bị nguy hiểm, và chỉ có Ngài mới biết toàn bộ những hoàn cảnh đã khiến Ngài nổi cơn thịnh nộ với người mà Ngài đang luận tội. Kinh nghiệm của Anania và Sapphira là một trong những câu chuyện gây bối rối khó hiểu nhất trong Tân Ước. Trong thời đại mà ân sủng của Chúa đã ban ơn cứu rỗi cho toàn thể nhân loại, phản ứng của Ngài đối với đôi vợ chồng này dường như khắc nghiệt một cách khác thường. Dẫu vậy, có rất nhiều nguy cơ trong sự lừa dối của họ. Hội thánh đang ở trong các giai đoạn hình thành. Anania và Sapphira đã chứng kiến quyền năng kỳ diệu của Chúa và đã thấy hàng ngàn người được thêm vào trong hội thánh. Tuy nhiên, họ tỏ ra không mấy quan tâm đến thánh linh của Chúa khi trắng trợn dối gạt Chúa và hội thánh. Sự bất kính như vậy sẽ tàn phá một hội thánh mà chính đời sống của mình hoàn toàn phụ thuộc vào sự hiện diện và hướng dẫn của thánh linh của Thiên Chúa. Chúa để lại một sự cảnh tỉnh rằng Ngài sẽ không dung thứ tội lỗi. Nhiều lần tội lỗi của một người theo Chúa có ảnh hưởng hủy hoại trên người khác. Có những lần Chúa chọn trừng trị nặng nề tội lỗi của một ai đó để răn đe người khác đừng tìm cách bảo vệ ai đó khỏi án phạt của Chúa. Thật kinh khiếp khi rơi vào án phạt của Chúa. Hebrew đoạn 10 câu 31. Tuy nhiên, sự kết án của Ngài đối với một người cuối cùng có thể cứu người đó và nhiều người khác. Khi Chúa đang luận phạt người khác, hãy lưu ý và tra xét lại đời sống mình. Chúa biết những nguy cơ của nó. Ngài yêu thương con cái Ngài đủ để đưa ra một cảnh báo rõ ràng về những nguy hiểm của tội lỗi.